đây là đang ở cầu Sài Gòn, bị kẹt luôn, lỡ vô tình này coi bắn pháo bông luôn. Quay trực tiếp luôn mới ghê. Bắn chỗ thôi, bắn hai bên coi lòi mắt luôn. Mình làm phút quay mỏi tay luôn á. Ồ, cái live cam của ai kìa? Của ai có cái live cam kìa? Live cam bị bắn rớt á. Live cam nó phá ra nó bắn rớt rồi cái ẩn. Wow, quá đẹp.
ra tới tim ra, đẹp không? Quá mạnh. La mắt nó bắn tà lưa luôn. Bảy phút rồi đó. Gần 9 phút rồi. La mắt chắc hết bắn rồi quá. Ơi còn kìa. Tưởng là la mắt hết bắn rồi, giờ bắn nữa. Đó. Đang quay trực tiếp ở cầu Sài Gòn, quay qua quận 2 và tòa nhà la mắt. Tam Môn. Wow, quá đẹp.
Ồ, dữ dữ, bên kia nó phẹt qua à, đẹp không? Ồ, ồ, 14 phút mà chưa hết nữa. Wow, wow, quá mạnh. Rồi xong, chắc hết fan.